Kaizen là một thuật ngữ tiếng Nhật có nghĩa là cải tiến liên tục. Tuy nhiên, Kaizen cũng là một văn hóa, một hướng dẫn những thay đổi giúp các doanh nghiệp tăng hiệu suất làm việc. Mỗi loại Kaizen nên sử dụng những công cụ khác nhau. Có 4 loại Kaizen. 1. Kaizen Tây Giang. 2. Kaizen sự kiện. 3. Kaikaku. 4. Kakushin. Kaizen Tây Giang mô tả một hình thức cải tiến mà mọi người tham gia để cải thiện quy trình của chính họ. Loại cải tiến này thúc đẩy một sự chuyển đổi văn hóa, vì nó đòi hỏi mọi người phải suy nghĩ về việc cải tiến hàng ngày, ở mọi nơi. Nó thu hút tất cả mọi người trong việc cải tiến. Nếu bạn muốn tạo ra một văn hóa cải tiến liên tục trong tổ chức của mình, bạn nên bắt đầu với Kaizen Tây Giang. Để thành công trong Kaizen Tây Giang, người ta phải luôn tìm cách loại bỏ các hình thức lãng phí. Sản xuất thừa là sản xuất nhiều hơn so với nhu cầu của thị trường. Tác hại của sản xuất thừa là cần thêm nhân công, thiết bị, sử dụng thêm nguyên vật liệu, năng lượng, tăng thêm dụng cụ chứa, tăng thêm phương tiện vận chuyển, tốn diện tích kho, lãng phí tồn kho. Có quá nhiều nguyên vật liệu, bán thành phẩm trong kho, gây tốn không gian và tiền bạc. Lãng phí hàng lỗi, do các nguyên nhân, lỗi nguyên liệu, sai quy cách, lỗi kiểm tra, máy móc chưa được bảo trì, kiểm tra, con người chưa được đào tạo. Lãng phí chờ đợi là thời gian chết không tạo ra sản phẩm, giá trị. Lãng phí vận chuyển, là bất kỳ các chuyển động tay chân hay đi lại không cần thiết, không gắn liền với việc tạo ra sản phẩm. Lãng phí động tác, là lãng phí do tìm kiếm công cụ, linh kiện, chờ phê duyệt. Lãng phí gia công là công đoạn, thao tác thừa bất thường không tạo giá trị. Lãng phí thiết bị là mua thiết bị đắt tiền, chi phí mua phụ kiện cao. Thời gian vận hành chưa tối ưu, không quản lý tốt thiết bị. Lãng phí không gian là để những thứ không cần thiết chiếm không gian. Bố trí mặt bằng không hiệu quả, không gian phía trên chưa tận dụng. Lãng phí sản lượng là sản lượng giảm với cùng một lượng nguyên liệu. Kaizen Event là cải tiến quy trình cụ thể được phát triển trong một khoảng thời gian ngắn. Kaizen sự kiện thường là các dự án cải tiến tập trung. Trong đó mọi người tham gia phân tích bản đồ dòng giá trị để giải quyết một vấn đề cụ thể. Loại cải tiến này có thể kéo dài trong vài ngày hoặc thậm chí vài tuần và nhắm vào những thách thức cụ thể. Sau khi được giải quyết, có thể dẫn đến một bước thay đổi về hiệu quả, chất lượng hoặc hiệu suất. Tất nhiên, cải tiến phải phù hợp với các mục tiêu và quy trình hoạt động rộng hơn để có tác động bền vững. Kaikaku. Đôi khi những thay đổi nhỏ không đủ để thúc đẩy những cải tiến mà một tổ chức cần. Đó là lúc chuyển sang Kaikaku. Kaikaku mô tả một quá trình mà toàn bộ tổ chức tập trung vào việc thay đổi triệt để, hoặc chuyển sang một quy trình hoàn toàn mới, bao gồm chuyển từ sản xuất thủ công sang sản xuất tự động, hoặc chuyển đổi kỹ thuật số để nâng cao năng suất. Nếu Kaikaku là một cuộc cách mạng, Kakushin sẽ thay đổi cuộc chơi. Kakushin xảy ra khi bạn chuyển sang một cách hoàn toàn mới để làm điều gì đó. Một đột phá lớn thay đổi mọi thứ. Nếu Kaikaku chuyển từ sản xuất thủ công sang sản xuất tự động, Kakushin sẽ chuyển sang in 3D. Dùng những vật liệu mới, đòi hỏi kỹ năng mới từ lực lượng lao động. Đòi hỏi một sự thay đổi văn hóa có thể cam kết một cách làm mới. Tóm lại, Kaizen phải là nền tảng của bất kỳ chương trình thay đổi nào. Một khi quá trình thay đổi đã diễn ra, cần phải cải tiến liên tục để điều chỉnh những thay đổi này và giải quyết vấn đề mới có thể nảy sinh. Kaizen sẽ dẫn đến cơ hội tiếp theo cho một sự thay đổi đột phá. Cần tư vấn về cải tiến năng suất chất lượng, mời gọi 0919 099 777, email tư vấn đào tạo trí phúc a.gmail.com